Trên sa bàn, tôi đã đánh dấu câu chuyện về quân đội Mỹ tại vùng biển Caribe, cũng như tuyến đường mà quân Mỹ sử dụng để bắt cóc Maduro vào năm 2026. Trong video kỳ này, chúng ta sẽ bàn luận chi tiết về quá trình diễn ra chiến dịch của quân đội Mỹ, cũng như đưa ra một số nhận định về tình hình Venezuela sắp tới. Tôi xin đặt kết luận ngay tại đây, quân đội Mỹ thực sự không thần thánh như mọi người vẫn nghĩ đâu. Những người bạn thường theo dõi sa bàn Nga-Ukraine của tôi chắc hẳn cũng có thể phân tích ra được điều này. Cuộc đột kích lần này của quân Mỹ có nét tương đồng với cuộc đột kích của quân Nga vào sân bay Antonov năm xưa. Đột kích bằng trực thăng mà, ai chẳng làm được. Nhưng tại sao khi đó quân Nga không thể đạt được mục tiêu, còn quân Mỹ lại làm được? Hôm nay chúng ta sẽ phân tích chi tiết. Và đó là một cuộc tấn công với quy mô mà nhân loại chưa từng chứng kiến kể từ sau Thế chiến thứ hai. Các bạn hãy nhìn vào đây. Đây là vùng biển Caribe. Hàng trăm năm qua, nơi này đã là thánh địa của hoạt động buôn lậu. Venezuela nằm ở vị trí này. Đây là một quốc gia với 28 triệu dân và diện tích lãnh thổ rộng 910.000 km². Để so sánh, diện tích của Ukraine vào khoảng 660.000 km². Nghĩa là Venezuela rộng lớn hơn Ukraine đáng kể. Tổng GDP của cả nước chỉ vỏn thẹn 47 tỷ đô la, với GDP bình quân đầu người là 1.691 đô la. Thủ đô Caracas nằm ngay trên bờ biển Caribe, chỉ cách đường bờ biển hơn 10 km. Có thể nói, thành phố này hoàn toàn phơi mình trước hỏa lực từ phía biển. Phía Mỹ tuyên bố rằng Venezuela liên tục vận chuyển ma túy vào Mỹ. Liệu có thực sự như vậy không? Quả thực, có một phần ma túy được vận chuyển từ Venezuela đi về phía Bắc đến Puerto Rico, rồi sau đó phát tán sang Mỹ hoặc châu Âu. Kể từ tháng 9 năm 2025, quân đội Mỹ tại vùng biển Caribe đã liên tục tấn công các tàu thuyền nhỏ xuất phát từ Venezuela. Khi đó, ông Trump tuyên bố rằng những con tàu này chứa đầy fentanyl. Điều này có lẽ là sự thật. Nhưng các bạn có biết trong số ma túy tuồn vào Mỹ có bao nhiêu phần trăm được vận chuyển từ vùng Caribe không? Chỉ chưa đầy 8%. Theo điều tra của Cục Phòng chống ma túy Hoa Kỳ, DEA, 74% lượng cocaine chảy vào Mỹ là đi qua Mexico, thâm nhập từ phía bờ biển Thái Bình Dương. Tuyến đường chính là từ Colombia đến Mexico, rồi sau đó sang Mỹ. Trong khi thực tế, tuyến đường từ Venezuela đến Puerto Rico rồi vào Mỹ chỉ chiếm khoảng 8%. Tuyến đường từ Colombia qua Mexico rồi vào Mỹ chiếm tới hơn 74%. Các bạn thấy đấy, Venezuela chỉ chiếm chưa đầy 8% lượng ma túy vào Mỹ mà thôi. Nếu Mỹ thực sự muốn chống ma túy, tại sao lại không ra tay với Mexico? Vậy thì điều Mỹ thực sự muốn làm là gì? Rốt cuộc, vẫn quay lại thứ mà người Mỹ ưa thích nhất, dầu mỏ. Mỹ đang dồn sự chú ý vào các tàu chở dầu ngoài khơi Venezuela. Câu chuyện lại quay về vấn đề ma túy, về nạn buôn lậu các loại hàng cấm ra khỏi biên giới Venezuela. Nhưng liệu sự thật có đơn giản chỉ là như vậy? Phải chăng còn có điều gì khác đang diễn ra trong bóng tối? Sẽ ra sao nếu mục tiêu thực sự, ít nhất một phần nào đó, chính là dầu mỏ? Venezuela có một điểm vô cùng đặc biệt. Trữ lượng dầu mỏ của họ đứng số 1 thế giới, nhưng sản lượng lại cực kỳ thấp, chiếm chưa đến 1% tổng sản lượng toàn cầu. Theo dữ liệu từ Cơ quan Thông tin Năng lượng Hoa Kỳ, EIA, trữ lượng dầu của Venezuela là 300 tỷ thùng, vững vàng ở vị trí đứng đầu thế giới, chiếm 20% toàn cầu. Thế nhưng, sản lượng mỗi ngày của Venezuela lại chưa đạt mức 1 triệu thùng. Điều này nói lên cái gì? Rằng Venezuela vẫn còn đó một tiềm năng khổng lồ đang khao khát được khai phá. Tại sao sản lượng dầu của Venezuela lại thấp đến vậy? Chính là vì các lệnh trừng phạt của Mỹ khiến dầu của Venezuela không bán được, và họ cũng không có tiền để nâng cấp cơ sở vật chất. Phần lớn dầu của Venezuela là dầu thô nặng, heavy crude. Chi phí khai thác và chế biến loại dầu này rất cao, đòi hỏi phải có các nhà máy lọc dầu chuyên dụng. Chi phí xây dựng nhà máy lọc dầu rất đắt đỏ, nên tốt nhất là xây dựng ngay ven biển và nằm trên các tuyến hàng hải. Thật trùng hợp, tại bờ biển Houston thuộc vịnh Mexico của Mỹ lại có rất nhiều nhà máy lọc dầu, vốn được thiết kế ngay từ đầu để chuyên xử lý loại dầu thô nặng này.
Vì vậy, hành động của quân đội Mỹ tại Venezuela bề ngoài mang danh nghĩa là chống ma túy, nhưng mục tiêu thực sự chính là kiểm soát nguồn dầu mỏ của quốc gia này. Mặc dù chất lượng dầu của Venezuela khá kém, nhiều tạp chất, độ nhớt cao, nhưng nếu đem pha trộn, blend với dầu đá phiến, shale oil của Mỹ thì có thể đưa vào lọc hóa trực tiếp. Đây là một món tài sản khổng lồ. Nếu bạn quan tâm đến tin tức trong lĩnh vực đầu tư, bạn sẽ biết rằng Warren Buffett dù đã liên tục bán dòng cổ phiếu trong 3 năm qua, nhưng ông vẫn kiên trì mua thêm cổ phiếu của Chevron. Tại sao ư? Bởi vì Chevron là gã khổng lồ dầu khí Mỹ cuối cùng vẫn đang hoạt động tại Venezuela. Vào nửa cuối năm 2025, lượng cổ phiếu Chevron mà công ty Berkshire Hathaway của Buffett nắm giữ đã có giá trị hơn 19 tỷ USD, với tỷ suất lợi nhuận trên sổ sách vượt quá 20%. Hãy lưu ý, đây là con số có được trước khi các hành động quân sự diễn ra. Bạn cần hiểu rằng nếu bạn có 100.000 tệ, việc kiếm lời 20% không phải vấn đề lớn, nhưng với số vốn hơn 10 tỷ USD mà đạt mức lợi nhuận 20% thì đó hoàn toàn là một câu chuyện ở đẳng cấp khác. Những người như Buffett không đầu tư vào sự trồi sụt nhất thời của thị trường. Ông ấy đang đặt cược vào việc nước Mỹ muốn quay trở lại nắm quyền kiểm soát Tây bán cầu. I create nothing. I own. We make the rules, pal. Lan man hơi xa rồi. Hãy quay lại với Venezuela. Những câu chuyện về phố Wall hay Warren Buffett thực sự xứng đáng để làm hẳn một series riêng biệt. Vậy rốt cuộc, ông Trump thực sự muốn điều gì? Ông ấy muốn dầu mỏ của Venezuela, muốn Mexico đóng vai trò là công xưởng chế biến, các quốc gia Mỹ Latin khác cung cấp nguồn nhân lực, và cuối cùng, Mỹ sẽ là thị trường tiêu thụ. Mô hình này vừa có thể giải quyết bài toán nhập cư và ma túy, lại vừa tái thiết lập được một chuỗi cung ứng ngay tại Tây bán cầu. Và mắt xích quan trọng nhất trong đại kế hoạch này chính là liệu có thể nhổ được cái gai Venezuela, thanh trì chống Mỹ này hay không. Nếu khuất phục được Venezuela, Mỹ sẽ dễ dàng kiểm soát được toàn bộ khu vực Mỹ Latin. Chính vì thế, bắt đầu từ mùa hè năm 2025, quân đội Mỹ đã tập kết quy mô lớn tại vùng biển Caribe. Họ đã tước đoạt quyền khai thác dầu mỏ của chúng ta, nơi chứa đựng lượng dầu khổng lồ. Và như các bạn đã biết, họ đã trục xuất các công ty của chúng ta ra khỏi đó. Giờ đây, chúng ta muốn giành lại nó. Những ai quen thuộc với sa bàn Nga-Ukraine và thường xuyên theo dõi việc tổ chức chiến dịch của chúng tôi đều biết rằng các chiến dịch quân sự quy mô lớn luôn đòi hỏi sự chuẩn bị cực kỳ chu đáo và khối lượng công việc tiền trạm khổng lồ. Vì vậy, bắt đầu từ nửa cuối năm 2025, quân đội Mỹ đã tập kết quy mô lớn tại vùng biển Caribe và từng bước tích lũy binh lực. Tại đây có 3 căn cứ rưỡi đáng chú ý. Thứ nhất là căn cứ hải quân Roosevelt Roads nằm tại Puerto Rico. Lưu ý rằng đảo Puerto Rico là lãnh thổ hải ngoại của Mỹ. Căn cứ này đi vào hoạt động từ năm 1943, đã bị đóng cửa vào đầu những năm 2000, nhưng sau đó được tái kích hoạt vào tháng 10 năm 2025. Theo báo cáo của tờ The Guardian, Anh, vào năm 2025, đường băng của sân bay này đang được mở rộng. Đây là hình ảnh chụp lại khu vực cũ của căn cứ Roosevelt Roads. Các lều bạt quân dụng đã được dựng lên xong xuôi. Do nhiều cơ sở vật chất cũ kỹ không còn sử dụng được, họ phải dùng lều dã chiến tạm thời. Đến tháng 12 năm 2025, một lượng lớn tiêm kích đã đồn trú tại Roosevelt Roads. Đây là hình ảnh tháng 11 năm 2025, cho thấy máy bay tác chiến điện tử EA-18G Growler đã vào vị trí, rất có thể là phi đội tác chiến điện tử số 132. Còn đây là hình ảnh chụp tháng 12 năm 2025, bên trong căn cứ, hàng loạt tiêm kích F-35 đã được triển khai. Chúng ta hãy xem căn cứ hải quân thứ hai, căn cứ hải quân Vịnh Guantanamo. Mọi người chắc đều đã nghe nói về nhà tù Guantanamo, nhưng đồng thời đây cũng là một căn cứ hải quân quan trọng của Mỹ, nơi đồn trú 8.500 lính hải quân và thủy quân lục chiến, sở hữu 2 sân bay. Căn cứ này nằm ở vị trí trung tâm của biển Caribe. Căn cứ thứ ba là căn cứ không quân Soto Cannon, nằm tại Honduras. Về lý thuyết,
Honduras không cho phép quân đội nước ngoài đồn trú dài hạn, nhưng giữa Mỹ và Honduras có một thỏa thuận miệng, nên tại đây có khoảng 1.200 lính Mỹ đồn trú. Chúng ta đã nói về 3 căn cứ. Vậy nửa cái căn cứ còn lại là gì? Đó là căn cứ tiền phương Aruba, thuộc lãnh thổ Aruba của Hà Lan trên biển Caribe. Căn cứ tiền phương này không phải là căn cứ quân sự thuần túy, mà được xây dựng trên nền tảng sân bay dân dụng. Trên lý thuyết, nơi này dùng để chống các tổ chức tội phạm xuyên quốc gia. Nhưng thực tế, đây là nơi gần Venezuela nhất. Căn cứ Aruba chỉ cách thủ đô Caracas của Venezuela khoảng 380 km. Đây là căn cứ trinh sát quan trọng của quân đội Mỹ. Trong số 3 căn cứ dưới này, thực ra quan trọng nhất và tập trung nhiều binh lực Mỹ nhất chính là Roosevelt Roads. Ngoài các căn cứ trên mặt đất, từ nửa cuối năm 2025, Mỹ liên tục tăng cường tàu chiến đến Caribe. Đến đầu năm 2026, đã có 2 lực lượng tấn công chủ chốt hiện diện. Nhóm tác chiến tàu sân bay Ford. Năm 2025, họ vốn làm nhiệm vụ tại Địa Trung Hải. Cuối tháng 10 năm 2025, nhóm tàu sân bay Ford được điều động sang Caribe. Đi cùng còn có các tàu khu trực lớp Aleburg gồm USS Mahan, USS Winston S. Churchill và USS Bainbridge. Bộ Tư lệnh miền Nam Hoa Kỳ tuyên bố tàu Ford sẽ gia nhập cùng nhóm sẵn sàng đổ bộ Iwo Jima để thực hiện nhiệm vụ. Đây là hình ảnh tàu sân bay Ford chụp tháng 1 năm 2026 tại Caribe, cách Venezuela chỉ hơn 300 km. Nhóm tác chiến đổ bộ Iwo Jima, USS Iwo Jima Amphibious Ready Group. Đây là lực lượng tác chiến khác của Mỹ ở vị trí gần Venezuela hơn. Tàu USS Iwo Jima là tàu tấn công đổ bộ lớp WASP, lượng dã nước đầy tải 41.000 tấn. Cấu hình tác chiến tiêu chuẩn mang theo 16 tiêm kích F-35B, 4 trực thăng Super Cobra, 12 máy bay cánh xoay Osprey, v.v. Nó còn có thể chở theo 1.600 lính thủy quân lục chiến. Thông thường, một nhóm sẵn sàng đổ bộ ARG tiêu chuẩn sẽ gồm một tàu tấn công đổ bộ cộng một tàu vận tải đổ bộ LPD cộng một tàu đổ bộ đốc LSD. Nhóm tác chiến Iwo Jima lần này bao gồm tàu chỉ huy Iwo Jima và 2 tàu vận tải đổ bộ là USS San Antonio và USS Fort Lauderdale. Như vậy, đến cuối năm 2025, Mỹ đã tập kết tại Caribe một lực lượng tấn công hùng hậu gồm nhóm tàu sân bay Ford và nhóm tác chiến đổ bộ Iwo Jima, bao gồm hơn 10 tàu chiến, lượng lớn tiêm kích F-35 và hơn 15.000 lính hải quân và thủy quân lục chiến. Về lý thuyết, mọi người tưởng rằng Mỹ sẽ thực hiện một cuộc đổ bộ đột kích để trảm tướng, tức bắt giữ lãnh đạo. Nhưng thực tế, Mỹ lại có một phương án tác chiến khác. Rạng sáng ngày 3 tháng 1, quân đội Mỹ đã phát động cuộc đột kích tấn công vào nhiều mục tiêu quân sự và tiến hành triệt hạ chính xác định điểm các hệ thống phòng không của Venezuela. Đồng thời, họ sử dụng tác chiến điện tử để gây nhiễu và vô hiệu hóa radar của quân đội Venezuela. Cùng lúc đó, phi đội trực thăng thuộc nhóm tác chiến đổ bộ Iwo Jima cũng xuất kích. Đây là đoạn phim ghi lại cảnh trực thăng Mỹ xuất hiện trên bầu trời Caracas. Tại Caracas đã xảy ra các vụ nổ, và đây là những hình ảnh vụ nổ do chính người dân Venezuela quay lại được. Đáng chú ý là trong suốt quá trình này, người ta không ghi nhận được các cuộc giao tranh ác liệt nào. Sau đó, tại khu vực gần phủ tổng thống ở thành phố Caracas, người ta phát hiện thấy các xe bọc thép chở quân của Venezuela. Tuy nhiên, lại không có dấu hiệu nào cho thấy quân đội nước này đang xuất kích quy mô lớn. Và đây là video quan trọng nhất. Một đoạn phim được quay ngay gần thủ đô của Venezuela. Trực thăng của quân đội Mỹ bay lượn như trốn không người. Rất có khả năng đây là lực lượng trực thăng xuất kích từ nhóm tác chiến đổ bộ Iwo Jima, chở theo lực lượng đặc nhiệm Delta và nhiều khả năng đang trên đường tiến thẳng đến dinh thự của Maduro. Vậy vấn đề đặt ra là lực lượng phòng không đã đi đâu hết rồi? Cho dù các đơn vị phòng không lớn đã bị tiêu diệt, thế còn vũ khí phòng không vác vai MANPADS thì sao? Chỉ cần bố trí một ít quân ngay trên các sườn đồi xung quanh thôi, cầm theo tên lửa phòng không vác vai là đám trực thăng này đủ mệt rồi. Cần biết rằng quân đội Venezuela sở hữu không ít vũ khí phòng không cá nhân. Sau đó, khi
Khi đọc các bài đưa tin của The New York Times và Sky News, tôi mới vỡ lẽ. Việc Maduro bị đặc nhiệm Delta bắt giữ thực chất là một cuộc rút lui có thỏa thuận, negotiated exit. Nghĩa là sao? Nghĩa là một số lãnh đạo cấp cao của Venezuela đã đạt được nhất trí với quân đội Mỹ. Maduro đã bị chính người trong nội bộ bán đứng. Tầng lớp tinh hoa của nước này sau khi đàm phán với Mỹ đã đạt được thỏa thuận, cho phép quân Mỹ đột kích vào phủ Tổng thống bắt Maduro rồi rút lui. Vì vậy, toàn bộ chiến dịch được chia làm 4 giai đoạn. Xuất phát từ tàu USS Iwo Jima tiến về Caracas, bắt giữ Maduro tại Caracas, rút về tàu USS Iwo Jima, chuyển tới căn cứ hải quân Roosevelt Roads và cuối cùng là đưa về lãnh thổ Mỹ. Toàn bộ quá trình gần như không gặp phải sự can thiệp nào từ quân đội Venezuela. Đây là hình ảnh và video Maduro xuất hiện tại New York. Một cảnh là Maduro bước xuống máy bay dưới sự áp giải của đặc vụ Mỹ. Cảnh này là Maduro được hàng chục đặc vụ hộ tống tiến vào New York. Có thể thấy, tại hiện trường có rất nhiều phóng viên đang tác nghiệp. Nói thật lòng, làm thế này hơi thiếu tử tế. Dù sao, Maduro cũng là tổng thống một nước. Sau đó, Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên bang quân Mỹ, tướng Dan Ken tuyên bố chiến dịch thành công. Ông nói, more than 150 aircraft, hơn 150 máy bay. Ông cho biết chiến dịch lần này cực kỳ chính xác, huy động hơn 150 máy bay phối hợp tác chiến chặt chẽ. Mục đích chỉ có một, trong khi vẫn đảm bảo tính bất ngờ của chiến thuật đột kích, thả một lực lượng chặn bắt vào ngay trung tâm Caracas. Và ông Trump tỏ ra vô cùng hả hê, cảm giác như đã giành được thắng lợi tột cùng. Tôi đã có một cuộc trò chuyện dài với Marcos và bà ấy đã nói rằng chúng tôi sẽ làm bất cứ điều gì ngài cần. Tôi nghĩ bà ấy tỏ ra khá nhã nhặn và biết điều. Nhưng thực sự thì bà ấy cũng đâu còn lựa chọn nào khác. Ông Trump tuyên bố chiến dịch đã thành công. Hiện tại, Venezuela không có ai tiếp quản chính quyền. Phó Tổng thống Venezuela không còn lựa chọn nào khác, buộc phải thỏa hiệp với chúng ta. Nếu họ làm theo yêu cầu của Mỹ, quân đội Mỹ sẽ không tiến quân vào Venezuela. Vậy phía Venezuela có động thái gì? Theo hiến pháp của Venezuela, khi Tổng thống không thể thực thi chức quyền, Phó Tổng thống sẽ là người tiếp quản. Phó Tổng thống Venezuela, bà Delcy Rodriguez đã lên tiếng. Bà tuyên bố, chúng tôi yêu cầu thả ngay lập tức Tổng thống Maduro và phu nhân. Venezuela sẽ không bao giờ trở thành thuộc địa của bất kỳ quốc gia nào. Tổng thống hợp pháp duy nhất của chúng tôi chính là Nicolas Maduro. Trong khi đó, trên đường phố Venezuela, tình hình đã trở lại bình lặng. Trong video này là Bộ trưởng Nội vụ Venezuela. Ông cho biết, quân Mỹ cứ ngỡ chúng tôi sẽ bị đánh bại, nhưng điều đó đã không xảy ra. Hiện tại tình hình trong nước vô cùng bình yên. Washington muốn đạt được mục đích thông qua việc gây bạo loạn, nhưng âm mưu này đã thất bại. Đồng thời, Bộ trưởng Quốc phòng Venezuela cũng tuyên bố đanh thép, Venezuela sẽ không đàm phán, không đầu hàng và cuối cùng chắc chắn sẽ giành thắng lợi. Ông ấy tuyên bố rằng cuộc tấn công của Mỹ vào Venezuela là hành động bỉ ổi và hèn nhát. Trước cuộc tấn công đê hèn đang đe dọa trực tiếp đến hòa bình và ổn định của cả khu vực này, chúng tôi bày tỏ sự lên án mạnh mẽ nhất. Tóm lại, chiến dịch bắt giữ Maduro của quân đội Mỹ đã thành công. Chúng ta nên nhìn nhận chiến dịch này như thế nào? Tôi xin tóm tắt lại 3 điểm chính. Thứ nhất, cuộc phiêu lưu quân sự của Mỹ đã thành công. Nhưng thay vì gọi đây là một chiến dịch quân sự thành công, thì đúng hơn nên gọi là một cuộc đảo chính thành công. Không phải do quân đội Mỹ ghê gớm đến mức nào, mà là Venezuela đã thỏa hiệp trước sức ép của quân đội Mỹ và đồng đô la. Đồng đô la lại lên ngôi rồi. Hành động của Venezuela không chứng minh được quân Mỹ quá tài giỏi. Những cuộc đột kích ở cấp độ này, những bạn thường xem sa bàn Nga-Ukraine của tôi đều biết, ít nhất cả Nga và Ukraine đều có thể làm được. Điều làm nên thành công lần này không phải là cú đột kích của quân đội, mà là đòn ly gián của CIA. Đây mới là trọng điểm. Pháo đài thường bị công phá từ bên trong. Thứ hai, đối với ông Trump, trong ngắn hạn thì đúng là thắng lớn. Cuộc bầu cử giữa kỳ của Trump sẽ được cộng điểm rất lớn. Nhưng Trump thắng không đồng nghĩa với việc nước Mỹ thắng. Cuộc xâm lược của quân đội Mỹ là sự vi phạm trắng trợn luật pháp quốc tế.
Việc thực hiện bắt giữ xuyên quốc gia đối với tổng thống của một nước là hành vi xâm phạm nghiêm trọng chủ quyền quốc gia khác. Đây là một tiền lệ vô cùng tồi tệ. Mọi người hãy chú ý, trên mạng bắt đầu có một số kẻ dắt mũi dư luận điều hướng. Khi Nga xung đột với Ukraine, họ gào lên là xâm lược, nhưng khi Mỹ đánh Venezuela thì họ lại hô hào là đánh hay lắm. Mọi người hãy để ý xem 2 ngày tới có nhiều kẻ dắt mũi như vậy không? Hành động của Mỹ đối với Maduro đích thị là hành vi của chủ nghĩa đế quốc, chà đạp công khai lên luật pháp quốc tế. Trong tương lai chắc chắn sẽ phải trả giá, chẳng qua là chưa thấy quan tài chưa đổ lệ, không phải không báo, chỉ là chưa đến lúc mà thôi. Thứ ba, cục diện Venezuela vẫn chưa rõ ràng. Mọi người cần biết rằng, thực tế trong nội bộ Venezuela không hề có lực lượng quân đội đối lập nào đủ mạnh. Thực chất ở đây là những kẻ thuộc nhóm lợi ích, và trong đó có những kẻ phản bội. Tiếp theo phải quan sát xem nội bộ Venezuela sẽ đấu đá, cờ vây ra sao. Liệu có hòa giải với Mỹ không? Hòa giải như thế nào thì còn phải chờ xem. Còn về việc có người nói Mỹ kiểm soát Venezuela thì Venezuela sẽ cắt đứt quan hệ với Trung Quốc. Điều này cơ bản là xàm xí. Cắt đứt quan hệ với cường quốc công nghiệp lớn nhất thế giới không phù hợp với lợi ích của nhân dân Venezuela. Điều chúng ta cần quan tâm là Venezuela sẽ thỏa hiệp với Mỹ đến mức độ nào và chính phủ mới sẽ tiếp xúc với Trung Quốc ra sao. Và bây giờ cần đặc biệt lưu ý điều này tại Venezuela. Nếu lúc này có kẻ nào nhảy ra nói rằng cần phải hòa giải với Mỹ thì khả năng cao đó chính là như câu nói kinh điển Now listen, whoever comes here with this Bazzini meeting, he's the traitor. Nghe này, bất kể ai đến gặt con để bàn về cuộc họp với Bazzini, hắn chính là kẻ phản bội. Trích phim Bố Già. Cục diện Venezuela tiếp theo sẽ diễn biến thế nào? Rất đáng để theo dõi. Đó là toàn bộ nội dung của kỳ này. Cảm ơn mọi người đã đón xem. Kỳ tới, Beam and Mere Military sẽ tăng ca để làm video phục vụ các bạn. Xin hãy nhấn like để ủng hộ. Hẹn gặp lại trong video tiếp theo. Bạn vừa chứng kiến sự linh hoạt và tốc độ của đặc nhiệm Delta và biệt đội Night Stalkers trong video trên. Để thực hiện những pha đột kích chớp nhoáng, trang phục không chỉ cần bền mà còn phải cực kỳ thoải mái. Bạn không cần phải xâm nhập Venezuela, nhưng bạn cần một chiếc quần đủ chiến để đối mặt với thử thách hàng ngày. Quần Kaki Jogger phiên bản Tactical đời thường. Bền bỉ như giáp, chất liệu kaki cao cấp, dày dặn, chịu lực tốt, không bay xù dù bạn lăn lộn chiến trường công sở hay đi phượt đường dài. Linh hoạt tối đa, thiết kế jogger bò gấu gọn gàng, hỗ trợ vận động mạnh, chạy nhảy thoải mái không lo vướng víu, chuẩn phong cách năng động, thực chiến. Form dáng khí chất, tôn dáng, mạnh mẽ, mang lại vẻ ngoài bụi bặm và nam tính như những người lính thực thụ. Đừng để trang phục kìm hãm hỏa lực của bạn, trang bị ngay một chiếc Kaki Jogger để luôn trong trạng thái sẵn sàng chiến đấu. Ưu đãi đặc biệt cho anh em xem video, link mua hàng mình để ngay dưới mô tả, anh nhớ tham khảo nhé.